Chào mừng quý anh chị và các bạn đến với chương trình Thông Thả Học Tiếng Quảng Đông để đi du lịch Hồng Kông. Thì mình tên là Kiều Trang, hay mọi người cũng có thể kêu mình là Yuki, không quý anh chị các bạn. Thì hôm nay mình rất vui tiếp tục cùng quý anh chị và các bạn chia sẻ chủ đề tiếp theo, dịch âm bài hát. Bài hát được mang tên Màn Bù Dành Sắn Lù. Màn Bù Dành Sắn Lù có nghĩa là chậm bước trên đường đời, do ca sĩ nổi tiếng Đặng Lệ Quân hát, không anh chị bạn. Thì cái nội dung của bài hát này đó, nó nói về cái tình cảm của con người, luôn lạc quan, tin tưởng vào tương lai tốt đẹp luôn nằm ở phía trước, không anh chị bạn. Cứ lạc quan tin tưởng để mà sống ha, dù có vui hay là có buồn chúng ta phải chấp nhận nó, và hy vọng ngày mai sẽ tươi sáng hơn. Rồi bây giờ chúng ta đi vào câu thứ nhất. Trời lị sánh biến lù suối duyện mì phì kiền. Trời lị sánh biến lù suối duyện mì phì kiền có nghĩa là ở bên cạnh anh, con đường tuy hơi xa nhưng vẫn chưa mệt mỏi. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Chòi có nghĩa là ở, lị có nghĩa là anh hay là em hay là cha hay là mẹ hay là một ai đó. Rồi thứ hai số ít thôi chứ các bạn, thì trong trường hợp này mình dịch là anh. Sánh biến có nghĩa là bên cạnh. Trời lị sánh biến có nghĩa là ở bên cạnh anh. Thì như thế nào quý vị các bạn? Lù có nghĩa là con đường, duyện có nghĩa là xa. Lù suối duyện, lù suối duyện có nghĩa là con đường tuy hơi xa nhưng mà thế nào. Phì kiền có nghĩa là mệt mỏi. Mì có nghĩa là chưa. Mì phì kiền có nghĩa là chưa mệt mỏi. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nguyên câu nè. Trời lị sánh biến lù suối duyện mì phì kiền. Trời lị sánh biến lù suối duyện mì phì kiền. Trời lị sánh biến lù suối duyện mì phì kiền. Trời lị sánh biến lù suối duyện mì phì kiền. Ở bên cạnh anh, con đường tuy hơi xa nhưng vẫn chưa mệt mỏi. Mình hát có trật giọng hay có sai một cái gì đó thì quý anh chị và các bạn cũng thông cảm cho mình ha. Mình chỉ cố gắng hát để cho giúp vui cho quý anh chị và các bạn thôi ha. Rồi câu số 2. Buồn lị màn hàng dách tuyền chi dách tuyền. Buồn lị màn hàng dách tuyền chi dách tuyền có nghĩa là cùng anh chậm bước một đoạn tiếp nối đoạn khác. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Buồn có nghĩa là cùng, lị có nghĩa là anh, hàng có nghĩa là bước đi, màn có nghĩa là chậm, màn hàng có nghĩa là chậm bước. Buồn lị màn hàng có nghĩa là cùng anh chậm bước. Tuyền có nghĩa là đoạn, dách tuyền có nghĩa là một đoạn. Chip có nghĩa là nói tiếp. Dách tuyền có nghĩa là một đoạn, hay chúng ta có thể dịch là đoạn khác cũng được, không quý vị các bạn. Cho bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Buồn lị màn hàng dách tuyền chip dách tuyền. Buồn lị màn hàng dách tuyền chip dách tuyền. Buồn lị màn hàng dách tuyền chip dách tuyền. Buồn lị màn hàng dách tuyền chip dách tuyền. Cùng anh chậm bước một đoạn nói tiếp đoạn khác. Rồi chúng ta tiếp tục tới câu số 3. Duyệt co cú phúng lình dách phúng khơ dầu kiên. Duyệt co
cú phúng, lình, dắt phúng, kerb, dầu kim. Có nghĩa là vượt qua đỉnh núi cao này lại gặp đỉnh núi khác. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau dịch nè. Duyệt co, duyệt co có nghĩa là vượt qua. Cú phúng, cú phúng, cú là cao. Cú phúng có nghĩa là đỉnh núi cao, không anh chị bạn. Dầu kiên có nghĩa là lại gặp. Lình, dách phúng, kẹp, dầu kiên có nghĩa là lại gặp đỉnh núi khác. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Duyệt co, cú phúng, lình, dách phúng, kẹp, dầu kiên. Duyệt co, cú phúng, lình, dách phúng, kẹp, dầu kiên. Duyệt co, cú phúng, lình, dách phúng, kẹp, dầu kiên. Duyệt co, cú phúng, lình, dách phúng, kẹp, dầu kiên. Vượt qua đỉnh núi cao này lại gặp đỉnh núi cao khác. Rồi chúng ta tiếp tục tới câu số 4. Mục biếu thúy duyện, dàn lị sởn quyện duyện, tròi chìn mìn. Mục biếu thúy duyện, dàn lị sởn quyện duyện, tròi chìn mìn. Có nghĩa là mục tiêu đẩy xa ra chút, để nhường lý tưởng luôn luôn ở phía trước. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Mục biếu, mục biếu có nghĩa là mục tiêu. Duyện có nghĩa là xa. Thối có nghĩa là đẩy. Mục biếu thối duyện có nghĩa là mục tiêu đẩy xa chút. Tiếp tục. Dàn, dàn có nghĩa là nhường, hả quý chị bạn? Dàn có nghĩa là nhường. Nhường cái gì? Lị sởn, lị sởn. Lị sởn có nghĩa là lý tưởng. Quyện duyện, quyện duyện có nghĩa là luôn luôn. Tròi có nghĩa là ở. Chìn mìn, chìn mìn có nghĩa là ở phía trước hay là ở phía trước mặt. Có chìn có sự giấm hả quý anh chị bạn? Chúng ta không đọc xìn, không đọc tiền, không đọc thiền, mà là chìn, chìn. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nguyên câu nè. Mục biếu thúy duyện, dàn lị sởn quyện duyện, tròi chìn mìn. Mục biếu thúy duyện, dàn lị sởn quyện duyện, tròi chìn mìn. Mục biếu thúy duyện, dàn lị sởn quyện duyện, tròi chìn mìn. Mục biếu thúy duyện, dàn lị sởn quyện duyện, tròi chìn mìn. Mục tiêu đẩy xa chút, để nhường lý tưởng luôn luôn ở phía trước. Rồi ta tiếp tục tới câu số 5. Lầu chung khí khối, dịch bách pha sầu mò liền. Lầu chung khí khối, dịch bách pha sầu mò liền. Có nghĩa là con đường dù cho gập ghềnh cũng không sợ bị mài dũa hay là bị tôi luyện ha quý chị bạn. Bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Lù có nghĩa là con đường. Chung, chung có nghĩa là cho dù. Khí khối có nghĩa là gập ghềnh. Khí khối có nghĩa là gập ghềnh. Pa có nghĩa là sợ. Bắt pa có nghĩa là không sợ. Dịch bắt pa có nghĩa là cũng không sợ. Cũng không sợ cái gì quý anh chị các bạn. Mò liền có nghĩa là mài dũa hay là tôi luyện. Sầu mò liền, sầu mò liền có nghĩa là bị mài dũa. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Lù chung khí khối, dịch bách pha sầu mò liền. Lù chung khí khối, dịch bách pha sầu mò liền có nghĩa là con đường cho dù gập ghềnh
cũng không sợ bị mài dũa. Lù chung khay khơi dịch bắt pha sau mò lin. Lù chung khay khơi dịch bắt pha sau mò lin. Rồi chúng ta tiếp tục tới câu số 6. Duyên dắt sắn chúng phủ thùng phai lọt dạ thảy diêm. Duyên dắt sắn chúng phủ thùng phai lọt dạ thảy diêm, có nghĩa là nguyện suốt cuộc đời đau lòng hay vui vẻ đều được trải nghiệm. Bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Duyên, duyên có nghĩa là nguyện. Duyên dắt sắn chúng có nghĩa là nguyện suốt cuộc đời. Phủ thông, phủ thông có nghĩa là đau lòng. Phai lọt có nghĩa là vui vẻ. Dạ có nghĩa là đều được. Thảy diêm có nghĩa là trải nghiệm, hay có nghĩa khác là nếm mùi, hay quý vị các bạn, trải nghiệm hay nếm mùi cũng có nghĩa là thảy diêm. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Duyên dắt sắn chúng phủ thông phai lọt dạ thảy diêm. Duyên dắt sắn chúng phủ thông phai lọt dạ thảy diêm có nghĩa là nguyện suốt cuộc đời đau lòng hay vui vẻ đều được trải nghiệm. Duyên dắt sắn chúng phủ thông phai lọt dạ thảy diêm. Duyên và sân chúng phú thôn phai lọt da thay diêm, nguyện suốt cuộc đời dù đau lòng hay vui vẻ đều được trải nghiệm. Rồi ta tiếp tục tới câu số 7. Dừa phai bí ói tròi sánh biến chuyên dầu chuyên. Dừa phai bí ói tròi sánh biến chuyên dầu chuyên có nghĩa là niềm vui nỗi buồn luôn ở quanh ta soi và soi. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Dìa phai thì những cái từ tính từ chúng ta rất là thường gặp đó quý vị các bạn, cho nên mình nghĩ là quý vị các bạn thông qua những cái lời của bài hát đó mình cũng có thể học được những cái từ dựng rất là hay ha, lặp đi lặp lại làm cho chúng ta cũng có thể dễ nhớ ha. Dừa phai có nghĩa là niềm vui. Bí ói có nghĩa là nỗi buồn. Tròi có nghĩa là ở. Sánh biến có nghĩa là bên cạnh hay là xung quanh ha quý vị các bạn. Tròi sánh biến có nghĩa là luôn ở quanh ta hay là luôn ở cạnh ta đều được ha quý vị các bạn. Chuyên có nghĩa là xoay. Dầu có nghĩa là lại. Chuyên dầu chuyên có nghĩa là xoay lại xoay hay là xoay và xoay cũng được ha quý vị bạn. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Dừa phai bí ngói tròi sánh biến chuyên dầu chuyên. Dừa phai bí ói tròi sánh biến chuyên dầu chuyên có nghĩa là niềm vui nỗi buồn luôn ở quanh ta soi và soi. Dừa phai bí ngói tròi sánh biến chuyên dầu chuyên. Dừa phai bí ói tròi sánh biến chuyên dầu chuyên. Niềm vui nỗi buồn luôn ở quanh ta soi và soi. Rồi tiếp tục tới câu số 8. Phúng chúng sản xuyên mồ lụi sản phá phai lọt quỳ xuyên. Phúng chúng sản xuyên mồ lụi sản phá phai lọt quỳ xuyên có nghĩa là chiêm ngưỡng tuyết trong gió, chiêm ngưỡng hoa trong sương vui vẻ xoay quanh.
Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Phúng có nghĩa là gió. Xuyệt có nghĩa là tuyết. Phúng chúng sản xuyệt. Phúng chúng sản xuyệt có nghĩa là chiêm ngưỡng tuyết trong gió. Mù có nghĩa là sương. Mù có nghĩa là sương. Phá có nghĩa là hoa. Sởn, sởn có nghĩa là dánh sởn, có nghĩa là chiêm ngưỡng ha quý vị các bạn. Mù lội sởn phá. Mù lội sởn phá có nghĩa là chiêm ngưỡng hoa trong sương. Phai lọt có nghĩa là vui vẻ. Quỳ xuyền, quỳ xuyền có nghĩa là soi quanh. Quỳ xuyền có nghĩa là soi quanh. Phai lọt, quỳ xuyền có nghĩa là vui vẻ, soi quanh. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Phúng chúng sản xuyệt. Mù lội sản phá. Phai lọt, quỳ xuyền. Phúng chúng sản xuyệt. Mù lội sản phá. Phai lọt, quỳ xuyền có nghĩa là chiêm ngưỡng tuyết trong gió, chiêm ngưỡng hoa trong sương, vui vẻ soi hoan. Phong chung sơn xuyệt, mù lội sơn phá, phai lọt quỳ xuyền. Phong chung sơn xuyệt, mù lội sơn phá, phai lọt quỳ xuyền. Chiêm ngưỡng tuyết trong gió, chiêm ngưỡng hoa trong sương, vui vẻ soi quanh. Rồi chúng ta tiếp tục tới câu số 9. Mù dùng cây cao, phai dánh sởn, sánh biến mị lầy, muội dách thiến. Mù dùng cây cao, phai dánh sởn, sánh biến mị lầy, muội dách thiến có nghĩa là không cần tính toán, nhanh tận hưởng vẻ đẹp quanh ta mỗi ngày. Cái câu này rất là hay không quý vị các bạn. Bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Mù dùng có nghĩa là không cần, cây cao có nghĩa là tính toán. Mù dùng cây cao có nghĩa là không cần tính toán. Phai có nghĩa là nhanh, dánh sởn có nghĩa là chiêm ngưỡng hay là tận hưởng. Phai dánh sởn có nghĩa là nhanh chiêm ngưỡng hay là nhanh tận hưởng cái gì quý anh chị bạn. Mỹ lầy có nghĩa là vẻ đẹp. Sánh biến có nghĩa là xung quanh hay là quanh ta. Muội dách thiến, thiến có nghĩa là ngày. Muội dách thiến có nghĩa là mỗi ngày. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Mù dùng cây cao, phai dánh sởn, sánh biến mị lầy, muội dách thiến. Mù dùng cây cao, phai dánh sởn, sánh biến mị lầy, muội dách thiến có nghĩa là không cần tính toán, nhanh tận hưởng vẻ đẹp xung quanh ta mỗi ngày. Mù dùng cây cao, phai dánh sởn, sánh biến mị lầy, muội dách thiến. Mù dùng cây cao, phai dánh sơn xanh bình mì lầy mùi dách thiên. Cái câu này đối với mình thì rất là khó hát với anh chị các bạn. Thì mình cũng hát đại ha. Không cần tính toán, nhanh tận hưởng vẻ đẹp xung quanh ta mỗi ngày. Rồi tiếp tục tới câu số 10. Hoàn duyên khóc xuân, mị kỉnh lờn sành tròi cơt biến. Hoàn duyên khọc xuân, mị kỉnh lờn sành trời cơt biến có nghĩa là còn nguyện tin rằng cảnh đẹp thời gian tốt luôn ở bên ta. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Hoàn duyên, hoàn duyên, duyên có nghĩa là nguyện ha quý vị các bạn. Hoàn, hoàn duyên có nghĩa là còn nguyện. Khóc xuân, xuân có nghĩa là tin, khóc dình. Khóc xuân có nghĩa là tin rằng mị kỉnh lờn sành.
Mỹ cảnh có nghĩa là cảnh đẹp. Lần sành có nghĩa là thời gian tốt. Mỹ cảnh lần sành có nghĩa là cảnh đẹp, thời gian tốt. Chòi có nghĩa là ở. Cơ có nghĩa là cái chân. Biến là ở một bên. Chòi cơ biến có nghĩa là luôn ở bên chân của ta, thì mình dịch là luôn ở bên ta ha quý chị các bạn. Chòi cơ biến có nghĩa là luôn ở bên ta, bởi vì cái chân cũng thuộc về thân thể của mình ha. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Hoàn duyên khó sinh, mỹ cảnh lần sành, trời cơ biến. Hoàn duyên khó sinh, mỹ cảnh lần sành, trời cơ biến. Có nghĩa là còn nguyện tin rằng cảnh đẹp, thời gian tốt luôn ở bên ta. Hoàn duyên khó sinh, mỹ cảnh lần sành, trời cơ biến. Hoàn duyên khó sinh, mỹ cảnh lần sành, trời cơ biến. Còn nguyện tin rằng cảnh đẹp thời gian tốt luôn ở bên ta. Chúng ta tiếp tục tới câu số 11. Duyên chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thung nạ dách miền. Duyên chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thung nạ dách miền. Có nghĩa là nguyện sẽ dùng tiếng cười vui che lấp nỗi đau buồn còn lại. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nào quý vị các bạn. Duyên chớn có nghĩa là nguyện sẽ như thế nào quý vị các bạn. Phún siêu xính có nghĩa là tiếng cười vui. Khôi diễm có nghĩa là che lấp. Khôi diễm, cái từ này mới nè quý vị các bạn. Khôi diễm có nghĩa là che lấp. Che lấp cái gì? Phủ thung có nghĩa là nỗi đau buồn, nã dách mình. Chứ là nã dách mình có nghĩa là một bên khác, hay mình dịch là còn lại. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nguyên câu nè. Duyên chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thung nạ dách miền. Duyên chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thung nạ dách miền. Có nghĩa là nguyện sẽ dùng tiếng cười để che lấp nỗi đau buồn còn lại. Duyên chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thung nạ dách miền. Duyên chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thung nạ dách miền. Nguyện sẽ dùng tiếng cười vui che lấp nỗi đau buồn còn lại. Rồi ta tiếp tục tới câu số 12. Bí dạ hữu, hỷ dạ hữu. Mũi thín chảo tủ sánh phạt diền. Bí dạ hữu, hỷ dạ hữu. Mũi thín chảo tủ sánh phạt diền. Có nghĩa là buồn cũng được, vui cũng được. Mỗi ngày đều tìm được trải nghiệm mới hay là khám phá mới. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Bí dạ hữu, hữu có nghĩa là tốt hay là được. Bí dạ hữu có nghĩa là buồn cũng được. Hỷ dạ hữu, hỷ có nghĩa là vui, dạ có nghĩa là cũng. Hữu có nghĩa là tốt hay là được. Hỷ dạ hữu có nghĩa là vui cũng được. Mỗi thiến có nghĩa là mỗi ngày. Chảo tủ có nghĩa là tìm được. Sánh có nghĩa là mới. Phát nhìn có nghĩa là khám phá mới. Hay là sánh phát nhìn có nghĩa là trải nghiệm mới hay là khám phá mới. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại. Bí dạ hữu, hỷ dạ hữu. Mũi thiến chảo tủ sánh phát nhìn. Bí dạ hữu,
hỷ dạ hổ mội thiến chảo tổ sánh phạt dìn, có nghĩa là buồn cũng được, vui cũng được, mỗi ngày đều tìm được trải nghiệm mới. Min bì dạ hổ hì dạ hổ mội thiên chảo tổ sánh phạt dìn, bì dạ hổ hì dạ hổ mười thiên chào tù sẵn phạt diện. Rồi chúng ta tiếp tục tới câu số 13. Dường chạch phúng chối a chối, trần cổn khắp ngọ lợn hảo diềm. Dường chạch phúng chối a chối, trần cổn khắp ngọ lợn hảo diềm, có nghĩa là những cơn gió mạnh thổi qua để cho hai chúng ta thử nghiệm. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau giải thích nè. Dờn có nghĩa là nhường, phúng có nghĩa là phúng, chạch phúng có nghĩa phúng có nghĩa là gió, chạch phúng có nghĩa là cơn gió mạnh, chối có nghĩa là thổi, chối chúng ta không đọc xối, không đọc thối, không đọc tối mà là chối, chối, chối a chối có nghĩa là thổi ha mấy chị bạn, chối a chối có nghĩa là thổi hay là thổi qua. Trần cổn khắp có nghĩa là để cho, hảo diềm có nghĩa là thử nghiệm, ngọ lợn, ngọ lợn có nghĩa là hai chúng ta, ngọ lợn có nghĩa là hai chúng ta. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Dường chạch phúng chối a chối, trần cổn khắp ngọ lợn hảo diềm. Dường chạch phúng chối a chối, trần cổn khắp ngọ lợn hảo diềm, có nghĩa là nhường cơn gió mạnh thổi qua để cho hai chúng ta thử nghiệm. Dường chạch phúng chối a chối, trần cổn khắp ngọ lợn hảo diềm. Dường chạch phúng chối a chối, trần cổn khắp ngọ lợn hảo diềm, nhường cơn gió mạnh thổi qua để cho hai chúng ta thử nghiệm. Tiếp tục câu sau cùng, số 14. Xỉu dự tiểm phong sấm xả, chủ dị khi sấm hơn trợt chìn. Xỉu dự tiểm phong sấm xả, chủ dị khi sấm hơn trợt chìn, có nghĩa là giọt mưa nhỏ cứ an tâm rơi, chúng tôi sớm đã quyết tâm hướng về phía trước. Rồi chúng ta cùng nhau giải thích ha quý vị các bạn. Xỉu có nghĩa là nhỏ, dựa có nghĩa là mưa, dựa tiểm có nghĩa là giọt mưa, xỉu dựa tiểm có nghĩa là giọt mưa nhỏ. Phong sấm có nghĩa là yên tâm. Phong sấm xả, phong sấm xả có nghĩa là cứ an tâm rơi. Tiếp tục, chủ có nghĩa là sớm, khi sấm có nghĩa là quyết tâm, dị khi sấm có nghĩa là đã quyết tâm, chủ dị khi sấm có nghĩa là sớm đã quyết tâm. Hơn có nghĩa là hướng về, hơn trợ chìn, chìn có nghĩa là phía trước, hơn chợt chìn có nghĩa là hướng về phía trước. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại nè. Xỉu dị tiểm phong sấm xả, chủ dị khi sấm hơn chợt chìn. Xỉu dị tiểm phong sấm xả, chủ dị khi sấm hơn chợt chìn, có nghĩa là giọt mưa nhỏ cứ an tâm rơi, chúng tôi sớm đã quyết tâm hướng về phía trước. Siêu dị tiệm phong sấm xa, chủ dị khi sấm hàng chạc chìn. Siêu dị tiệm phong sấm xa, chủ dị khi sấm hàng chạc chìn. Rồi,
Đó là tổng cộng 14 câu của bài hát Chậm bước trên đường đời, màn bộ dành sáng lù. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại toàn bộ bài hát, đọc cho quen ha quý vị các bạn. Chúng ta bắt đầu nè. Chòi lị sánh biến, lù suối duyện, mì phì quyền. Buồn lị màn hàng, dách tuyền, chip dách tuyền. Duyệt co cú phúng, lình dách phúng, khơ dầu kim. Mục biếu thối duyện, dờn lị sởn, quyện duyện, tròi chìn mìn. Lù chung thấy khối, dịch bắp pha sầu mò liền. Duyền dắt sắn trúng, phủ thông phai lọt, dạ thảy dìm. Dừa phai bí ói, tròi sánh biến, chuyên dầu chuyên. Phúng trúng sởn xuyệt, mù lụi sởn phá, phai lọt vùi chuyền. Mù dùng cây cao, phai dánh sởn sánh biến, mị lầy muội dách thiến. Hoàn duyền khọt xuân, mị kỉnh lờn sành, tròi cơ biến. Duyền chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thung nạ dách miền. Bí dạ hữu, hỷ dạ hữu, mũi thiến chảo tủ sánh phạt diền. Dường chạch phúng, chối a chối, trùn củn khắp ngọ lợn hảo diềm. Xỉu dự tiểm, phong sấm xả, chủ dị khuyết sấm hơn chợt chìn. Rồi chúng ta tiếp tục đọc. Lù chung khấy khối, dịch bắp pha sầu mò liền. Duyền dắt sắn trúng, phủ thung phai lọt, dạ thảy diềm. Dừa phai bí ói, tròi sánh biến, chuyên dầu chuyên. Phúng trúng sởn xuyệt, mù lụi sởn phá, phai lọt vùi chuyền. Mù dùng cây cao, phai dánh sởn sánh biến, mị lầy muội dách thiến. Hoàn duyên khọt xuân, mị kỉnh lờn sành, tròi cơ biến. Dìn chớn phún siêu xính, khôi diễm phủ thông nạ dách miền. Bí dạ hữu, hỷ dạ hữu, mũi thiến chảo tủ sánh phạt dìn. Dường chạch phúng, chối a chối, trùn củn khắp ngọ lợn hảo diềm. Xỉu dự tiểm, phong sấm xả, chủ dị khuyết sấm hơn chợt chìn. Rồi, bây giờ thì chúng ta cùng nhau hát cho vui ha quý vị các bạn. Trời lê xanh biên lô suối yên mê phì kuyên, buôn lê màn hàng giặt tuyên, chịp giặt tuyên. Duyệt co cô phung, linh giấc phúng khắc dầu kín. Mục biêu thơ duyên, dàn ly sáng quanh duyên tròi trên biên. Lầu trung khay khơi, dệt bắt pha sau mò liên. Duyên gia sang trung, phù thông phai lọt da thay dìm. Dừa phai bị ngôi, tròi xanh biến chuyên dầu chuyên. Phong trung sơn sượt, mù lùi sang phá, phai lọt vùi chuyền. Mù dung cây cao, phai dánh xuân xanh biển, mì lầy mùi giá thiên. Hoàn duyên khóc xuân, mì kính lên sành trời cực biên. Nhìn trăng phun siêu sinh, khơi yếm phu thung na dắt mìn. Bi già hồ, hi già hồ, mùi thiên trao tù sanh phạt diện. Dàn chặt phúng thôi à thôi, chân cuốn khắp ngò lương háo diêm. Siêu dư tìm phong sấm xa, chủ gì khi sấm hàng chặt chìm. Lầu trùng khay khơi, dịch bắt pha sau mò liên. Duyên dắt sang trùng, phụ thùng phai lọt da thay diêm.
Dừa phải biên ngôi trời xanh biến chuyên dâu chuyến. Phong trung sàn sượt mù lùi sang phá phải lọt bụi chuyền. Mù dung cây cao phải danh sơn xanh biên mì lầy mùa gia thiên. Hoàn nhìn khó xuân mi kính lần xanh trời cây ấp biên. Nhìn trắng phương siêu sinh khơi yếm phu thùng là nhất miền. Bi gia hồ hi gia hồ mười thiên trao tù sanh phạt diện dường chặt phong trôi à trôi chân cuốn khắp ngò lên háo diêm siêu dị tìm phong sóng xa chủ gì khi xâm hàng chặt chìm. Rồi, đó là toàn bộ nội dung của bài hát Màn bầu dành sáng lù, Chậm bước trên đường đời của Đặng Lợi Quân, hai quý anh chị bạn. Thì hy vọng là quý anh chị các bạn đó thích cái bài chia sẻ hôm nay của mình ha. Và hy vọng là quý anh chị các bạn cũng có thể học được một số từ mới từ cái lời của bài hát các quý anh chị bạn ha. Cũng bổ ích cho quý chị các bạn trong cái vốn tiếng Quảng của mình. Và cái chia sẻ tiếp theo quý chị các bạn thì mình cũng giải đáp theo cầu của các bạn là dịch âm bài hát. Bài hát được mang tên Dùng gì sâu sớm tích lũy dẫn, có nghĩa là người con gái dễ bị tổn thương, của Hoàng Phí, Vương Phi ha quý vị các bạn. Thì mời quý vị các bạn đó đón xem ha. Trân trọng và hẹn gặp lại Choi Kim, Hà Chạp Kim. Cái chia sẻ của mình đó, nếu có gì sai sót thì quý vị các bạn cũng thông cảm ha. Chúc quý vị các bạn luôn vui vẻ và hạnh phúc.